Tập 26. Báo cáo trạm trưởng, đây là điện khẩn từ trạm công tác ngầm Cam Tuyền gửi đến. Người Nhật quả nhiên đã thất bại. Xem ra người Nhật ngay ngày đầu tiên đến đã. Không phải nguyên nhân này, là do người Nhật đã quá coi thường Cộng sản ở Diên An. Bọn chúng cho rằng cũng giống như đánh lén. Thất sách quá thất sách rồi. Trạm trưởng nói đến việc đánh giá thấp. Có một lần tôi đã đánh giá thấp Yến Tây đó, mới gây ra tổn thất không đáng có cho chúng ta. Cô Mễ cô đừng tự trách mình. Hành động lần trước tôi cũng có trách nhiệm không thể chối bỏ. Không, đó là lỗi của tôi. Là lỗi của tôi. Trạm trưởng người Nhật làm như vậy có gây nguy hiểm cho Kỷ Nguyên không? Nhưng ở Diên An mà cải trang thành Bát Lộ quân thì không dễ bị Cộng sản phát hiện đâu. Đương nhiên thành công hay không không phải do tôi quyết định, mà phải xem ý trời. Nói thì nói vậy, nhưng tôi vẫn lo cho Kỷ Nguyên đến thót tim. Nguy hiểm chắc chắn là có, nhưng tôi tin rằng bất kể xảy ra tình huống nào, đồng chí Trần Kỷ Nguyên đều có khả năng ứng biến. Có điều, chúng ta có thể hỗ trợ anh ấy ở một mức độ nhất định. Vẫn là điều cần thiết mà. Chiếu tướng, Ây da, chơi thêm 2 ván nữa đi. Chơi thêm bao nhiêu ván nữa cũng được, nhưng anh về muộn. Phu nhân không trách anh sao? Không sao đâu, không sao đâu. Hôm nay bà ấy không quản được tôi. Tại sao vậy? Anh không biết sao Diên An của chúng ta mỗi tối thứ Bảy đều có vũ hội. Nào nào nào, chà, 2 vợ chồng anh ở Diên An sống thật thoải mái. Chắc anh cũng có vợ con rồi nhỉ? Có, ở quê nhà Hồ Bắc. Anh là người Hồ Bắc à? Chúng ta là đồng hương đấy. Anh cũng là người Hồ Bắc. Ở vùng nào thế? Tôi là người Hồng Hồ, Hồ Bắc. Trời ơi, anh ở đâu? Ở đây mà gặp được đồng hương, đúng là duyên phận. Thật không dễ dàng gì. Không chơi nữa, chúng ta nói chuyện quê nhà đi. Được, nói chuyện quê nhà. Nói về Hồ Bắc chúng ta, đúng là vừa lúa vừa cá mà. Chỉ cần anh xuống hồ Hồng Hồ, cứ tiện tay giục một cái là toàn tôm với cá thôi. Đó là Hồng Hồ của các anh thôi. Ở chỗ chúng tôi Hoàng An là vùng núi. Vùng núi có cái hay của vùng núi. Hoa núi hái mãi không hết. Lữ đoàn trưởng Điền nói vậy, anh thuộc Hồng Tứ Phương Diện Quân phải không? Nếu tôi không nói sai, anh thuộc Hồng Nhị Quân. Đúng vậy, tôi thuộc Hồng Nhị Quân. Vết thương do súng của Triệu Phi đã điều tra rõ chưa? Là vết thương do súng. Chiều hôm nay tôi đã đến chỗ thứ trưởng từ một chuyến và biết được Triệu Phi sắp đến huyện ủy Diên An. Lúc đó tôi đã cảm thấy có chút gì đó không ổn. Sau đó tôi đã theo dõi Triệu Phi. Kết quả là Triệu Phi đã đi ra nơi hoang vắng, tìm được một nơi rất vắng vẻ, nhóm lên một đống lửa. Lúc đó tôi không tài nào hiểu được hắn định làm gì, mãi cho đến khi hắn lấy từ trong túi ra một con dao nhỏ rồi cho vào trong đống lửa. Lúc này tôi mới hiểu hắn định làm gì. Hắn đang tự chữa vết thương do đạn bắn. Dân thưa thủ trưởng ngài nói đúng. Hắn đã cởi khuy tay áo, lấy con dao nhỏ đã nung đỏ áp thẳng vào vết thương của mình.
Tôi đã nói rồi, hắn là một điệp viên dày dạn kinh nghiệm. Nhưng dù có xảo quyệt đến đâu thì cũng đã lòi đuôi cáo. Lão Phương Anh ở nhà, tôi và tham mưu thẩm đến cục bảo vệ biên giới báo cáo tình hình với họ một chút. Được anh đi đi, tôi ở nhà trong nhà. Đi thôi. Xem ra như vậy, kẻ địch thật sự có âm mưu khác. Tôi cũng nghĩ như vậy. 2 ngày nay tôi vẫn luôn suy nghĩ, tên Trần Băng này lần thứ 2 lẻn vào Diên An, không đơn thuần chỉ là phối hợp hành động với người Nhật. Chắc chắn chúng còn có kế hoạch của riêng mình. Còn nữa, lữ đoàn trưởng Điền này rất có khả năng chính là một phần trong hành động của bọn chúng. Nếu thật sự là như vậy, lữ đoàn trưởng Điền này là một nhân vật cực kỳ nguy hiểm. Yến Tây, chẳng phải Bộ trưởng Tiền đã giao nhiệm vụ cho anh rồi sao? Tôi thấy việc này không nên chậm trễ. Ăn tối xong lập tức thẩm vấn Điền Nghiêu. Chuyện này tôi còn muốn bàn với anh một chút. Anh nói xem là anh đi thẩm vấn hay là tôi đi? Hay là anh đi, anh quen thuộc tình hình hơn. Được. Báo cáo cục trưởng, đến giờ ăn cơm rồi ạ. Đã làm thịt cừu chưa? Thịt cừu rồi ạ, tối nay mọi người có thể ăn một bữa tươi rồi. Tham mưu trưởng Đàm, có. Bữa tối liên hoan. Rõ. Mãn Trương ăn cơm. Đi thôi, tối nay ăn tươi. Được rồi, đi ăn cơm thôi. Đi. Đi thôi. Đi đi đi. Đi thôi, đi thôi, đi. Trưởng phòng, thi thể của Dục Tú vẫn đang được quàng tại bệnh viện Hậu Phương. Ăn cơm xong, chúng ta cùng đến vĩnh biệt cô ấy nhé. Mọi người không cần đi đâu, một mình tôi đi là được. Không, tôi muốn đi. Các đồng chí cũng muốn đi. Dục Tú cũng là đồng chí của chúng ta mà. Yến Tây à, không giấu gì cô. Dục Tú là người hy sinh ngay bên cạnh tôi, là nữ đồng chí thứ 2 rồi. Người thứ 2. Năm 32, ở căn cứ địa Thụy Kim, biên bảo xứ chúng ta cũng có một nữ đồng chí. Cô ấy tên là Liễu Nhã Mi. Trong lúc thực hiện một nhiệm vụ đặc biệt, đã bị kẻ phản bội chỉ điểm, không may bị bắt. Lũ súc sinh đó cuối cùng cô ấy đã bị chúng hành hạ cho đến chết. Tôi hiểu vì sao lúc đầu anh lại không chào đón tôi đến biên bảo xứ. Đi ăn cơm trước đã. Ăn xong rồi chúng ta sẽ cùng đi thăm Dục Tú.
Mãn Truân, hôm nay được ăn tươi. Khóc lóc cái gì? Ăn đi, mọi người ăn đi. Đại Thủy, Đại Thủy, anh ấy không ăn được nữa rồi. Trưởng phòng Chu, mọi người đều đã buông bát đũa cả rồi. Hay là đồng chí làm gương đi, để mọi người ăn cho xong bữa cơm này. Tất cả còn ngây ra đó làm gì? Ăn cơm. Sao lại lén tôi ăn tươi thế này? Cũng không báo cho tôi một tiếng. Thủ trưởng, lão thủ trưởng, thủ trưởng. Dạ, không tệ nha. Lý Mộc tôi cũng muốn thơm lây các anh em đây. Tham mưu Thẩm không ai lo cho chúng ta cả. Lão thủ trưởng, bưng qua đây. Các đồng chí, Lý Mộc tôi không phải muốn thơm lây các anh em. Tôi muốn cổ vũ tinh thần cho mọi người. Mặc dù chúng ta đã hy sinh không ít đồng chí, nhưng cuối cùng chúng ta đã tiêu diệt gọn đội biệt động của quân Nhật. Đây chính là thắng lợi. Các đồng chí, các anh em nói có phải không? Phải. Được rồi, mọi người ăn cơm đi. Tham mưu Thẩm có. Anh cũng đến thơm lây đi. Dân. Châu Kính Yến Tây, hai cậu lại đây. Tôi và Tham mưu Thẩm đến đây là muốn báo cho các cậu một chuyện. Tên đặc vụ có mật danh là Lão Thử, hôm nay cuối cùng cũng đã lộ đuôi rồi. Vậy Lão Thử này là ai à? Cậu không biết phải không? Một ngày trước khi cậu trở về. Cái gì sao anh không nói cho tôi biết? Chẳng phải thủ trưởng đang nói với cậu đó sao? Vả lại sau khi cậu về, chúng ta làm gì có thời gian để ngồi lại nói chuyện tử tế. Lão thủ trưởng, vậy người có mật danh Lão Thử này rốt cuộc là ai vậy ạ? Hắn là Triệu Phi khoa trưởng khoa phổ thông của Bộ Giáo dục. Khoa trưởng Triệu. Phải, chính là hắn. Vậy chúng ta phải đối với hắn áp dụng biện pháp gì đây ạ? Tôi đã dặn dò Tham mưu Thẩm rồi, bây giờ đừng đụng đến hắn. Có lẽ chúng ta vẫn còn dùng được. Hắn vào việc khác. Rõ.
Trông ra dáng một chiến sĩ Bát Lộ quân thật đấy. Thật không? Thế nào? Tôi thấy hai người đẹp đôi lắm. Tôi nghĩ đợi đến lúc chúng tôi kết hôn sẽ mời anh làm phù rể. Trưởng ban Chu, tôi có chuyện gì cứ nói thẳng. Không sao đâu. Ây da, tôi ra ngoài một lát. Làm cho tôi à? Em chính là thích anh. Em nhất định phải ở bên cạnh anh. Không vội, ra chiến trường rồi xem sao. Em sẽ mong anh bình an trở về. Em sẽ luôn chờ anh. Em sẽ mong anh bình an trở về. Em sẽ luôn chờ anh. Tôi nghe nói ở Diên An có không ít các đồng chí cũ của Hồng Tứ và Hồng Nhị phương diện quân. Đúng vậy. Chỉ riêng quân ủy trung ương đã có mấy người thuộc Hồng Tứ và Hồng Nhị phương diện quân rồi. Anh có muốn làm quen không? Tôi giới thiệu cho anh. Nói thật tôi cũng hơi nhớ họ. Đặc biệt là ở Hoàng An, Thất Lý Bình. Lâu rồi không gặp các đồng chí cũ đó. Hồi đó lúc Hồng Tứ quân của các anh thành lập, ai là tổng chỉ huy? Từ Hướng Tiền. Chính ủy là Trương Quốc Đào. Năm 1932, Quốc dân đảng tiến hành cuộc vây ráp lần thứ tư với chúng tôi. Chúng tôi đã di chuyển đến Tứ Xuyên và Thiểm Bắc. Anh có biết lúc mới thành lập có bao nhiêu người không? Bao nhiêu? 8 vạn người. Sau đó lại hợp nhất với đội du kích ở Xuyên Đông, mở rộng biên chế thành 5 quân đoàn là 5, 7, 9, 10 và 32. Lớn mạnh quá. Lữ Trưởng Điền, hễ nhắc đến quân sự của Hồng Tứ quân các anh thì đúng là thuộc như lòng bàn tay nhỉ. Tháng 3 năm 1935, chúng tôi bắt đầu cuộc dạn Lý Trường Chinh. Tháng 10 năm 1936, chúng ta đã hội quân thắng lợi với Hồng Nhất quân. Nghĩ lại những chặng đường đã đi qua, mọi chuyện như mới hôm qua. Lữ đoàn trưởng Điền, để tôi kể cho anh nghe về Hồng Nhị quân của chúng tôi. Được. Tôi nói cho anh biết quân đoàn trưởng là Hạ Long, Đặng Trung Hạ là chính ủy của chúng tôi. Anh đến đây làm gì? Lữ đoàn trưởng Điền, tôi là Yến Tây, phó cục trưởng cục bảo vệ. Có một vài tình huống chúng tôi cần tìm hiểu từ anh. Có chuyện gì sao? Có nhiều chuyện phiền anh đi với tôi một chuyến. Đâu có, đều là đồng chí của chúng ta cả, cũng là vì công việc. Anh nói đi đâu? Đến cục bảo vệ của chúng tôi. Được, tôi đi với anh ngay đây. Được rồi, chúng ta đi thôi. Phó cục trưởng Yến, các người đang làm gì vậy? Các người làm như vậy đã xin chỉ thị của quân ủy trung ương chưa? Tham mưu Trần, nếu không có sự đồng ý của quân ủy trung ương, tôi đã không đến mời Lữ đoàn trưởng Điền. Anh cứ yên tâm. Lữ đoàn trưởng Điền, mời ngồi.
Mời ông ngồi. Tôi muốn biết lúc các anh xuất phát có tổng cộng bao nhiêu người. Trước khi xuất phát, chúng tôi có một đoàn 7 người. Tham mưu trưởng Đặng Hùng, cả cảnh vệ của tôi và 4 chiến sĩ đi cùng. Được rồi, vậy các anh khi nào khởi hành xuất phát? Trên đường đã đi qua những nơi nào? Chúng tôi xuất phát từ Hoa Trung vào trung tuần tháng 7, đi qua Từ Châu, Túc Châu, cuối cùng đến Liên Dân Cảng. Từ Liên Dân Cảng đi đường vòng đến Thanh Đảo. Chính vào lúc này, chúng tôi đụng phải tàu tuần tra của bọn quỷ Nhật sau một trận chiến. Tham mưu trưởng Đặng Hùng, cả cảnh vệ của tôi và 4 chiến sĩ đi cùng. Tôi cũng bị thương. May mà được sóng biển cuốn vào bờ mới có thể thoát chết. Được rồi, vậy thư giới thiệu của cục Hoa Trung bị mất vào lúc đó phải không? Đúng là bị mất trong trận chiến đó. Lúc đó thư giới thiệu này ở trong tay ai? Trước khi các anh xuất phát, ai là người đã đích thân giao thư giới thiệu này cho các anh? Sư đoàn trưởng kiêm chính ủy Hoàng Khắc Thành. Lữ đoàn trưởng Điền Anh phải biết, vùng tấn Tây Bắc của chúng ta có tổng cộng 2 trạm binh. Cái trạm trước đó, tại sao anh lại không đi qua? Bởi vì tất cả phương thức liên lạc đều ở trên người Đặng Hùng. Sau khi Đặng Hùng hy sinh thì mất hết mọi liên lạc. Việc đến được trạm binh đầu tiên cũng là do tôi dọc đường hỏi thăm mà đến. Về điểm này, các anh có thể hỏi trạm binh đầu tiên. Suốt dọc đường đi, anh không liên lạc với bất kỳ tổ chức đảng địa phương nào sao? Để nhận được sự giúp đỡ ư? Hoàn toàn không có cách nào liên lạc. Lữ đoàn trưởng Điền, suốt dọc đường, anh giải quyết vấn đề sinh hoạt phí như thế nào? Tôi đã nói rồi mà, sau khi thoát nạn ở Sơn Đông, trên đường đi tôi có làm thuê mấy ngày cho người ta. Nói ra sợ anh chê cười. Lúc đến trạm binh đầu tiên, tôi gần như không còn một xu dính túi. Chuyện là như vậy. Lữ đoàn trưởng Điền, chuyến đi này của anh đúng là không dễ dàng chút nào. Đúng là rất không dễ dàng. Nhưng nếu so với Vạn Lý Trường Chinh năm đó của chúng tôi thì cũng chẳng là gì cả. Lữ đoàn trưởng Điền từng tham gia Trường Chinh. Nếu so với Trường Chinh thì đoạn đường này đúng là không đáng kể. Lữ đoàn trưởng Điền, anh có thể kể cho tôi nghe về sư đoàn 3 lữ đoàn 8 Tân Tứ Quân của các anh một vài tình hình được không? Sư đoàn 3 của chúng tôi thành lập vào tháng 1 năm 1941, được biên chế từ Trung đội 5 Bát Lộ Quân. Sư đoàn trưởng kiêm chính ủy là Hoàng Khắc Thành, tham mưu trưởng Đặng Hùng. Dưới quyền có lữ đoàn 7, lữ đoàn 8 và lữ đoàn 9. Lữ đoàn 7 được biên chế từ chi đội 1 Trung đội 5 Bát Lộ Quân. Lữ đoàn trưởng Bành Minh Trị, chính ủy Chu Địch Tân. Dưới quyền có trung đoàn 5, trung đoàn 6, trung đoàn 7. Lữ đoàn 8 được biên chế từ Trung đội 5 Bát Lộ Quân, chi đội 2. Lữ đoàn trưởng Điền Nghiêu, chính ủy Vương Bằng. Dưới quyền có trung đoàn 9 và trung đoàn 10. Lữ đoàn 9 được biên chế từ Trung đội 5 Bát Lộ Quân, chi đội 3. Lữ đoàn trưởng Trương Ái Bình. Thẩm tra thuận lợi không? Anh chưa ngủ à? Dựa vào lần thẩm vấn trước, những điều hắn nói về cơ bản là hợp lý. So với thông tin về sư đoàn 3 Tân Tứ Quân, dường như không có lỗ hổng nào đặc biệt lớn. Tham mưu đàm có.
Cậu giúp tôi gửi 2 bức điện. Một bức gửi đến sư đoàn 3 Tân Tứ Quân. Cậu hỏi họ xem lá thư giới thiệu của Hoa Trung Cục đó có phải do đích thân Hoàng khắc thành, giao tận tay Đặng Hùng không? Bức thứ 2 gửi cho Bác Lộ Quân ở Tấn Tây Bắc, binh trạm số 1. Hỏi họ xem lúc Tây Lữ đoàn trưởng Điền đó đi qua binh trạm. Rõ. Yến Tây, bây giờ cậu nên suy nghĩ cho kỹ, bước tiếp theo sẽ thẩm tra thế nào. Trưởng phòng, anh có đề nghị gì hay không? Tên Điền Nghiêu này chắc chắn đã nắm trước tình hình chi tiết của sư đoàn 3 Tân Tứ Quân. Nếu không thì hắn không dám mạo hiểm đến Diên An. Thứ hai, hắn đã đến Diên An bằng cách nào? Bao gồm cả việc tại sao hắn không đi qua trạm quân sự số 2 Tây Bắc Sơn Tây. Tôi nghĩ hắn chắc chắn đã tính toán trước cách để đối phó. Còn nữa, giấy giới thiệu của Hoa Trung Cục, chuyện bị mất đó. Đặng Hùng và những người khác đều đã hy sinh. Hắn có thể dễ dàng tìm cớ, vì tất cả mọi người đều không biết là thật hay giả. Anh bảo tham mưu Đàm Điện Báo đi xác minh. Việc này có thể sẽ tìm ra sơ hở. Nếu có kết quả, đây sẽ là một đột phá rất tốt. Nếu không tìm thấy sơ hở, thì việc thẩm tra tiếp theo sẽ rất khó khăn. Chuyện này tôi biết. Tôi đã chuẩn bị tâm lý rồi. Yến Tây à, hay là anh thử đổi một góc độ khác xem, tìm đột phá từ mặt bên. Anh đã khám xét phòng của hắn chưa? Vẫn chưa. Vậy tôi cùng anh đến nhà khách quân ủy một chuyến. Chúng ta lục soát phòng của hắn xem. Được, đi bây giờ luôn đi. Đi thôi. Mời 2 vị trưởng phòng. Tôi biết 2 vị đến để lục soát chứ gì. Cứ tự nhiên lục soát đi. Tôi không tin Lữ đoàn trưởng Điền có vấn đề. Tham mưu Trần, tâm trạng của anh tôi có thể hiểu. Là thật hay giả phải để sự thật lên tiếng, có đúng không? Đương nhiên rồi. Dù sao thì giả không thể thành thật, thật cũng không thể thành giả. Lữ đoàn trưởng Điền lúc đến chỉ có một mình, không mang theo gì cả. Nghe nói bộ quần áo ông ta đang mặc là của Bác Lộ Quân Tấn Tây Bắc chúng ta, do binh trạm số 2 tặng đấy. Tham mưu Trần, hộp bột đánh răng này là Lữ đoàn trưởng Điền tự mua, hay là nhà khách cấp cho vậy? Nhà khách của chúng tôi không cấp bột đánh răng. Gói thuốc này chắc cũng không phải của nhà khách cấp cho đâu nhỉ? Không phải. Thuốc lá này ở trong thành Diên An chỗ nào cũng có bán. Có lẽ là ông ta tự mua đấy. Nói vậy là Lữ đoàn trưởng Điền sau khi đến Diên An đã ra phố. Các anh có cử người đi cùng không? Không có. Tôi muốn biết sau khi ông ta ra phố, ngoài việc mua bột đánh răng và thuốc lá, còn mua gì khác không? Cái này thì làm sao tôi biết được. Thôi được rồi, tạm thời cứ vậy đi. Sao thế? Trông anh có vẻ không vui. Anh thấy không có thu hoạch gì à? Đi cùng với anh sao lại không có thu hoạch được chứ? Đương nhiên là có. Nói thử xem. Tôi
Tôi đang nghĩ về gói thuốc lá và hộp bột đánh răng đó. Còn gì nữa không? Những thứ khác thì không. Nhưng có một manh mối quan trọng. Đó là Điền Nghiêu sau khi đến Diên An, hắn đã ra phố. Đúng vậy, điểm này rất quan trọng. Nếu như tên lữ đoàn trưởng Điền này có vấn đề, thì điểm này chính là lúc hắn để lộ ra cái đuôi cáo lớn nhất. Nhưng xem tình hình hiện tại thì khoan hãy vội thẩm vấn hắn. Được, tôi hiểu rồi. Hai chúng ta đúng là nên suy nghĩ kỹ lại, sắp xếp lại mọi chuyện. Sứ trưởng, anh đã vất vả cả ngày rồi, chắc cũng mệt rồi. Về nghỉ sớm đi. Tôi không sao. Phải rồi, Mãn Truân cậu ấy cảm xúc thế nào rồi? Sự hy sinh của Du Đại Thủy là một cú sốc rất lớn đối với cậu ấy. Đừng nhìn hai thằng nhóc đó, bình thường hay cãi cọ đánh nhau. Thật ra tình cảm vô cùng sâu đậm. Tôi đến xem cậu ấy thế nào đây. Anh cũng nghỉ ngơi sớm đi. Được. Phó Sứ Yến, trạm binh vận số 1 của Bác Lộ quân tấn Tây Bắc và sư đoàn 3 của Tân Tứ quân đã gửi điện đến. Trong điện báo nói thế nào? Lữ đoàn trưởng Điền Nghiêu đến trạm binh vận của họ, đúng là đã phải hỏi đường suốt cả chặng, thậm chí có phần nhếch nhác. Vậy còn sư đoàn 3 của Tân Tứ quân thì sao? Điện báo của họ hồi âm thế nào? Bức thư giới thiệu của cục Hoa Trung đó đúng là do sư đoàn trưởng Hoàng Khắc Thành đích thân giao vào tay tham mưu trưởng Đặng Hùng. Xem ra hai điểm này hắn ta nói không sai. Nhưng Bác Lộ quân tấn Tây Bắc, điện báo hồi âm của trạm binh vận số 1 không thể không khiến người ta phải suy xét lại. Sao thế? Không khớp với lời hắn ta nói sao? Khớp, nhưng không khớp với sự thật. Tôi không tài nào hiểu nổi. Những con người bằng xương bằng thịt, sao nói không còn là không còn nữa chứ? La Hiểu Cương mất rồi, Tiểu Khấu Tự cũng mất rồi. Lý Nhiên, anh Lý, Mãn Truân. Nghe lời nào. Đừng nghĩ nữa, về ngủ đi. Ngày mai còn có nhiệm vụ nữa. Tôi không về đâu. Tôi hễ vừa về, nhìn thấy giường của Đại Thủy trống không, là lòng tôi lại đau như cắt.
Anh nói xem. Anh nói xem Đại Thủy cứ thế chết trong vòng tay tôi. Nó chết ngay trước mắt tôi. Tôi gọi thế nào nó cũng không tỉnh. Lúc nó chết, người nó vẫn còn nóng hổi. Thằng khốn Đại Thủy nhà cậu. Anh nói xem nó ăn khỏe như thế, tôi con như thế, một viên đạn con sao lại có thể lấy mạng nó được chứ? Lữ đoàn trưởng Điền, theo như những gì ông vừa nói, tức là ông đã mất liên lạc với tổ chức đảng địa phương. Có phải như vậy không? Phải. Nếu đã như vậy, ông có thể vừa đi vừa hỏi đường đến được trạm quân nhu số 1. Tại sao lại không dùng cách tương tự để đến được trạm quân nhu số 2? Thứ nhất là vì tôi thật sự không biết địa điểm. Thứ hai, tôi nghĩ đã vào đến khu căn cứ rồi, nên cũng không hỏi thêm nữa. Nói vậy là do ông đã lơ là. Được, là do tôi đã lơ là. Lữ đoàn trưởng Điền, sau khi ông thoát khỏi nguy hiểm ở Sơn Đông, ông nói trên người ông may mà vẫn còn mấy đồng bạc. Đợi đến khi mấy đồng bạc đó sắp tiêu hết, ông còn đi làm thêm việc vặt cho người khác dọc đường. Nói cách khác là lúc ông đến trạm quân nhu, gần như không còn một xu dính túi. Có phải như vậy không? Phải. Rất tốt. Bên trạm quân nhu đã xác thực lời của ông, nói rằng lúc ông đến trạm quân nhu, quả thực tình cảnh khá thê thảm, thậm chí có phần nhếch nhác. Đúng là như vậy. Lữ đoàn trưởng Điền, nói thật với ông, trước đây tôi từng đến căn hầm ông ở. Ở đó tôi phát hiện một bao thuốc lá. Là của tôi. Được, cái nhãn hiệu thuốc đó tôi đã xem qua. Ở Diên An loại thuốc này rất phổ biến. Có phải anh đến Diên An mới mua bao thuốc đó không? Phải. Lữ đoàn trưởng Điền, anh đối với tình hình trên giải thích thế nào đây? Phó Phòng Yến đúng là biết đùa. Chẳng lẽ ông lại dùng cái trò chơi câu chữ này làm thủ đoạn thẩm vấn chính của mình đấy chứ? Lữ đoàn trưởng Điền, đây không phải thẩm vấn. Tôi chỉ đang tiến hành điều tra bình thường. Mời anh trả lời tôi. Tôi nói tôi sắp không còn một xu dính túi, chứ không nói là tôi không có một đồng nào. Được, Lữ đoàn trưởng Điền, lời giải thích này có thể chấp nhận. Nhưng chúng tôi lại phát hiện ra một thứ khác. Một hộp bột đánh răng anh mới mua ở Diên An. Anh phải biết rằng loại bột đánh răng này ở Diên An rất đắt đỏ. Không chỉ ở Diên An, mà ở vùng địch chiếm, khu quốc dân đảng, giá cũng không hề rẻ. Lữ đoàn trưởng Điền, xin hỏi anh, một mặt thì sắp không còn một xu, một mặt lại tiêu xài sang như vậy, anh giải thích thế nào đây? Vậy phải xem ông hiểu thế nào. Xét về mặt câu chữ, có lẽ có chút không tương xứng. Được, vậy không xét mặt câu chữ nữa, mà xét tình hình lúc đó đi. Anh nói tình hình của anh rất tồi tệ, thậm chí có phần sa cơ lỡ giận. Giải thích thế nào đây? Đúng vậy, tôi sắp không còn một xu, lại thêm cảnh màn trời chiếu đất. Chuyện này có gì lạ sao? Lữ đoàn trưởng Điền, một mặt thì sắp không còn một xu, một mặt lại tiêu xài sang như vậy. Thuốc lá, bột đánh răng đều mua được. Anh nói xem chuyện này không lạ sao? Tôi đã nói đó là cách hiểu của ông. Tôi đương nhiên cho là như vậy.
Nếu không thì tôi đã không đưa anh về đây. Mời tới đây. Tốt, đã đến rồi. Còn muốn hỏi gì thì cứ tiếp tục đi.